tin đồn Triệu Lệ Dĩnh để con trai ở cùng Triệu Đức Ân. Giữa họ có mối quan hệ gì? Trong làng giải trí Hoa ngữ vốn luôn ồn ào và đầy giấy thị phi, những tin đồn liên quan đến đời tư của các ngôi sao hạng A chưa bao giờ hết nóng hổi. Và khi cái tên Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong một tin tức mới, dư luận lập tức dậy sóng. Gần đây, mạng xã hội lan truyền một tin đồn gây sốc, Triệu Lệ Dĩnh để con trai sống cùng một người đàn ông tên là Triệu Đức Ân. Vậy Triệu Đức Ân là ai? Giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh có mối quan hệ gì mà tin đồn lại có thể khiến cư dân mạng hoang mang đến vậy? Tin đồn này khởi nguồn từ một bức ảnh được paparazzi chụp tại một khu dân cư sang trọng ở Bắc Kinh. Trong ảnh, một người đàn ông trung niên, ăn mặc giản dị nhưng toát lên khí chất điềm đạm, đang dắt tay cậu bé được cho là con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Người đàn ông ấy không ai khác chính là Triệu Đức Ân. Ngay lập tức, truyền thông xôn xao, các blogger giải trí bắt đầu đặt câu hỏi tại sao con trai Triệu Lệ Dĩnh lại ở cạnh Triệu Đức Ân, mối quan hệ giữa hai người có gì đặc biệt, phải chăng Triệu Lệ Dĩnh đã nhờ anh chăm sóc con thay mình. Sự mơ hồ này lập tức trở thành mảnh đất màu mỡ để tin đồn lan truyền. Đối với những người trong ngành, cái tên Triệu Đức Ân không hề xa lạ, anh không phải là ngôi sao giải trí, càng không phải một doanh nhân ồn ào trên thương trường. Thực chất, Triệu Đức Ân là một người họ hàng bên nội của Triệu Lệ Dĩnh, được biết đến với tính cách điềm đạm, sống kín tiếng. Trong một số nguồn tin chưa chính thức, Triệu Đức Ân được cho là anh họ xa của Triệu Lệ Dĩnh. Từ khi cô bước chân vào làng giải trí, gia đình này đã ít nhiều hỗ trợ cô, đặc biệt là trong những ngày đầu gian nan. Bởi vậy, mối quan hệ giữa hai người vốn rất gần gũi, nhưng hiếm khi được nhắc đến trên truyền thông. Có nhiều giả thuyết được đưa ra. Giả thuyết thứ nhất, Triệu Đức Ân chỉ đơn giản giúp gia đình trông nom cậu bé trong thời gian ngắn, khi cả Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều bận rộn với công việc. Đây là điều hoàn toàn bình thường trong các gia đình lớn, nơi mà anh em họ hàng sẵn sàng hỗ trợ nhau chăm sóc con trẻ. Giả thuyết thứ hai, có người cho rằng Triệu Lệ Dĩnh tin tưởng Triệu Đức Ân như một người thân, nên đôi khi để con trai ở cùng để cậu bé có thêm sự chăm sóc gần gũi, đồng thời bớt đi cảm giác cô đơn khi bố mẹ đều bận. Giả thuyết thứ ba, một số blogger lại thêu dệt câu chuyện rằng giữa Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Đức Ân có mối quan hệ đặc biệt hơn mức họ hàng. Tuy nhiên, giả thuyết này lập tức bị đông đảo fan phản đối gay gắt vì vô căn cứ và đi ngược lại hình ảnh mà Triệu Lệ Dĩnh đã xây dựng nhiều năm qua, trong sáng, cống hiến cho nghệ thuật và hết lòng vì gia đình. Trước làn sóng bàn tán dữ dội, đại diện phía Triệu Lệ Dĩnh đã khéo léo lên tiếng, con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong luôn được gia đình yêu thương, chăm sóc chu đáo, việc cậu bé xuất hiện cùng người thân là chuyện bình thường trong gia đình, không nên bị suy diễn quá mức. Phùng Thiệu Phong, dù ít khi nhắc đến chuyện riêng tư, cũng đăng một bài viết ngắn, con trai là niềm hạnh phúc lớn nhất của chúng tôi, xin hãy để cho con có tuổi thơ bình yên, không bị kéo vào những tin đồn không đáng có. Những lời chia sẻ này phần nào xoa dịu dư luận, nhưng đồng thời cũng làm rõ Triệu Đức Ân thực chất chỉ là người thân trong gia đình, hoàn toàn không có chuyện người đàn ông bí ẩn nào khác bước vào cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh. Trên Weibo, hàng trăm nghìn bình luận xuất hiện, làm mẹ đơn thân hay không, Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn yêu thương con trai. Đừng để tin đồn vô căn cứ làm tổn thương đến bé nhỏ. Thật ra, việc một người thân trong gia đình giúp chăm sóc trẻ con là rất bình thường. Người ngoài chỉ cần suy diễn là thành chuyện lớn. Mình tin Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ để con trai rơi vào tay người xa lạ. Cô ấy rất có trách nhiệm. Tuy nhiên, cũng có không ít cư dân mạng hiếu kỳ, tò mò, thậm chí hoài nghi nếu chỉ là họ hàng, sao chưa từng thấy cô ấy công khai nhắc đến Triệu Đức Ân, chẳng lẽ thật sự có điều gì đó giấu kín. Chính những tranh luận trái chiều này đã khiến tin đồn ngày càng lan rộng, bất chấp việc người trong cuộc đã lên tiếng phủ nhận. Thực chất, tin đồn lần này phản ánh một thực tế, cuộc sống riêng tư của những ngôi sao lớn như Triệu Lệ Dĩnh luôn bị soi mói đến từng chi tiết nhỏ, việc một đứa trẻ xuất hiện cùng họ hàng bình thường lại bị thổi phồng thành bí mật động trời. Trong trường hợp này, khán giả không chỉ quan tâm đến con trai của Triệu Lệ Dĩnh mà còn quan tâm đến mối quan hệ phức tạp giữa cô và Phùng Thiệu Phong sau khi ly hôn. Bất kỳ động thái nào liên quan đến con trai cũng dễ dàng trở thành đề tài nóng, bởi đó là mối dây duy nhất còn gắn kết hai người. Sự thật vốn rất đơn giản, Triệu Đức Ân là người thân trong gia đình Triệu Lệ Dĩnh và việc anh xuất hiện bên cạnh con trai cô chỉ là một tình huống bình thường. Nhưng khi đi qua lăng kính truyền thông và mạng xã hội, câu chuyện lập tức biến thành tin đồn, gắn kèm hàng loạt nghi ngờ và giả thuyết. Trong một cuộc phỏng vấn sau đó, khi được hỏi trực tiếp, Triệu Lệ Dĩnh đã nhẹ nhàng trả lời, gia đình tôi luôn có sự gắn kết, mọi người đều yêu thương bé. Chúng tôi muốn con lớn lên trong vòng tay của những người thân quen, chứ không phải trong ống kính của paparazzi. Câu nói ấy như một lời khép lại tin đồn, nhưng đồng thời cũng cho thấy sự bất lực của cô trước sự xâm phạm đời tư quá mức từ công chúng.
Câu chuyện về tin đồn Triệu Lệ Dĩnh để con trai ở cùng Triệu Đức Ân là minh chứng điển hình cho việc một chi tiết nhỏ trong đời sống của người nổi tiếng có thể bị thổi phồng đến mức gây hiểu lầm, trong khi sự thật chỉ đơn giản là tình thân gia đình thì dư luận lại vẽ nên nhiều kịch bản ly kỳ. Điều quan trọng nhất, sau tất cả vẫn là tình yêu mà Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong dành cho con trai. Dù đã ly hôn, cả hai vẫn nỗ lực mang lại cho con một tuổi thơ đủ đầy, không thiếu vắng tình thương, và có lẽ đây mới chính là câu trả lời rõ ràng nhất cho mọi tin đồn. Trong mọi tin đồn, người bị ảnh hưởng nhiều nhất lại chính là cậu bé con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Cậu bé còn quá nhỏ để hiểu hết sự phức tạp của truyền thông, nhưng đủ lớn để cảm nhận sự khác biệt khi bố mẹ không còn sống chung. Có một lần, paparazzi vô tình chụp được khoảnh khắc cậu bé ngước nhìn Triệu Đức Ân rồi nắm chặt tay, ánh mắt đầy tin tưởng. Hình ảnh này khiến cư dân mạng vừa bất ngờ vừa chạnh lòng. Đứa trẻ cần sự che chở và bất cứ ai mang lại cảm giác an toàn cho bé đều trở thành một điểm tựa. Một nguồn tin thân cận tiết lộ, cậu bé đôi khi hỏi mẹ ơi, sao bố không ở cùng con và mẹ? Triệu Lệ Dĩnh thường nghẹn lại, chỉ ôm con vào lòng rồi nói, bố yêu con nhiều lắm, chỉ là bố phải làm việc ở nơi khác thôi. Trong sự ngây thơ ấy, đứa trẻ vẫn giữ được nụ cười, nhưng đâu đó, người mẹ luôn phải kìm nén nước mắt. Một buổi tối mùa thu, tại một nhà hàng nhỏ ở Bắc Kinh, Triệu Lệ Dĩnh đưa con trai đến ăn cùng một vài người thân trong gia đình. Không ai ngờ rằng, Phùng Thiệu Phong cũng xuất hiện, đi cùng vài người bạn. Khung cảnh lúc ấy có chút ngượng ngùng. Triệu Đức Ân, người đang ngồi cạnh cậu bé, đứng dậy chào. Cậu bé thì reo lên vui mừng, bố ơi. Khoảnh khắc ấy, mọi ánh mắt trong nhà hàng đều hướng về gia đình nhỏ này. Phùng Thiệu Phong tiến lại, cúi xuống ôm con trai. Trong một giây, Triệu Lệ Dĩnh nhìn cảnh ấy, trái tim cô chợt run lên. Cuộc trò chuyện sau đó tuy ngắn ngủi, nhưng đủ để xóa đi phần nào khoảng cách. Phùng Thiệu Phong, anh cảm ơn em, và cả anh Đức Ân nữa, đã chăm sóc con chu đáo. Triệu Lệ Dĩnh, con cần có tình thương của cả hai bên gia đình. Em chỉ mong con hạnh phúc. Triệu Đức Ân, chúng ta đều muốn điều tốt nhất cho bé. Mong rằng mọi tin đồn ngoài kia sẽ sớm lắng xuống. Khung cảnh giản dị ấy lại khiến cư dân mạng sau này, khi nghe tin đồn, càng thêm nhiều suy đoán. Liệu có phải sau bao sóng gió, cả ba người đã tìm được cách chung sống trong hòa bình vì đứa trẻ? Nhìn lại, có thể thấy Triệu Lệ Dĩnh luôn là một người mẹ kiên cường. Dù đối diện với áp lực công việc, với hàng ngàn tin đồn mỗi ngày, cô vẫn kiên quyết bảo vệ tuổi thơ của con trai. Còn Phùng Thiệu Phong, dù không còn là người chồng đồng hành, vẫn luôn dành cho con trai sự quan tâm âm thầm. Anh ít khi xuất hiện công khai cùng con, nhưng những ai thân thiết đều biết rằng trong lòng anh, con trai luôn là ưu tiên hàng đầu. Triệu Đức Ân, người vô tình bị kéo vào vòng xoáy thị phi, thực chất chỉ đóng vai trò như một người thân hỗ trợ. Anh từng nói nhỏ với bạn bè, tôi chỉ muốn giúp Dĩnh chăm sóc con một chút, để cô ấy có thể yên tâm làm việc. Không ngờ lại bị biến thành chuyện lớn thế này. Những lời đồn đại về việc Triệu Lệ Dĩnh để con trai ở cùng Triệu Đức Ân, suy cho cùng cũng chỉ là sản phẩm của sự hiếu kỳ và trí tưởng tượng của công chúng. Khi soi chiếu sự việc từ nhiều phía, ta thấy câu chuyện không có gì phức tạp, đó chỉ là sự hỗ trợ của một người thân trong gia đình. Điều còn lại, và đáng trân trọng nhất, chính là tình yêu thương dành cho cậu bé. Dù cha mẹ đã không còn đi cùng một con đường, nhưng cả hai vẫn chung một điểm đến, mang lại hạnh phúc và sự bình yên cho con trai.